United Nations! United Nations! The man is burning! Chinese flag! Chinese flag! Philippines đó là siêu trí này, chỉ là quan sát cảm giác全部受到南边我的。 Today we gathered here in front of Wilson Palace to commemorate the 65th Tibetan National Uprising Day. Tout est marché les fumis. La décision là, c'était tout son machin. Tibet belongs to Tibet belongs to Tibet belongs to